Chào mừng các em quay trở lại. Hôm nay chúng ta cùng học bài thơ mới, các em hãy lắng nghe và học theo nhé. Bài thơ lời chào. Đi về con chào mẹ, ra vườn cháu chào bà, ông làm việc trên nhà, cháu lên, chào ông ạ. Lời chào thân thương quá, làm mát ruột cả nhà, đẹp hơn mọi bông hoa. Cháu kính yêu cho tặng, chỉ những người đi vắng, cháu không được tặng chào. Đi về con chào mẹ, ra vườn cháu chào bà, ông làm việc trên nhà, cháu lên, chào ông ạ. Lời chào thân thương quá, làm mát ruột cả nhà, đẹp hơn mọi bông hoa. Cháu kính yêu cho tặng, chỉ những người đi vắng, cháu không được tặng chào. Đi về con chào mẹ, ra vườn cháu chào bà, ông làm việc trên nhà, cháu lên, chào ông ạ. Lời chào thân thương quá, làm mát ruột cả nhà, đẹp hơn mọi bông hoa. Cháu kính yêu cho tặng, chỉ những người đi vắng, cháu không được tặng chào. Đi về con chào mẹ, ra vườn cháu chào bà, ông làm việc trên nhà, cháu lên, chào ông ạ. Lời chào thân thương quá, làm mát ruột cả nhà, đẹp hơn mọi bông hoa. Cháu kính yêu cho tặng, chỉ những người đi vắng, cháu không được tặng chào. Đi về con chào mẹ, ra vườn cháu chào bà, ông làm việc trên nhà, cháu lên, chào ông ạ. Lời chào thân thương quá, làm mát ruột cả nhà, đẹp hơn mọi bông hoa. Cháu kính yêu cho tặng, chỉ những người đi vắng, cháu không được tặng chào. Đi về con chào mẹ, ra vườn cháu chào bà, ông làm việc trên nhà, cháu lên, chào ông ạ. Lời chào thân thương quá, làm mát ruột cả nhà, đẹp hơn mọi bông hoa. Cháu kính yêu cho tặng, chỉ những người đi vắng, cháu không được tặng chào. Đi về con chào mẹ, ra vườn cháu chào bà, ông làm việc trên nhà, cháu lên, chào ông ạ. Lời chào thân thương quá, làm mát ruột cả nhà, đẹp hơn mọi bông hoa. Cháu kính yêu cho tặng, chỉ những người đi vắng, cháu không được tặng chào. Một bài thơ hay và ý nghĩa phải không các em? Hãy like và đăng ký kênh để học nhiều bài học thú vị nhé các em. Chúc các em luôn mạnh khỏe, chăm ngoan và học giỏi nhé. Hẹn các em ở bài học tiếp theo nhé.